Sau khi bị bà say rượu đánh bốc hơi, tôi sống lại thành bạn thân của bà nội. Khi bà nội đang mang thai đến hỏi tôi, Tiểu Phương, con có khỏe không? Là bác sĩ sản khoa, tôi trả lời thẳng thừng, đầu óc có vấn đề. Khuyên bà bỏ đi. Nghe tôi nói vậy, bà nội Thu Vân ngớ người, đầu óc kém mà cậu cũng nhìn ra được à? Dựa vào nhịp tim đoán phát triển não bộ. Là công nghệ mới đấy. Mà tôi bao giờ lừa bà đâu. Lúc này bà Thu Vân mới hoảng. Nhưng đây là đứa con đầu lòng của tôi. Nếu bà giữ đứa bé này, cả đời bà sẽ khổ sở lắm. Tôi không lừa bà thật mà. Vì ba tôi, Tống Khải Vận, còn hơn cả đầu óc kém mà hành người ta. Vui thì đánh người, buồn lại càng đánh dữ hơn. Mà không đánh tôi thì cũng đánh mẹ tôi. Nhiều tháng trước, nhà cũ ở quê sập mất. Bà nội đành dọn tới nhà tôi. Bà ngủ trong kho chứa đồ, còn xung phong làm việc nhà. Dù vậy thì Tống Khải Vận vẫn ghét bà ra mặt, động tí là đấm đá bà túi bụi. Tối đó tan học về, tôi thấy bà nội lục thùng rác moi cái bánh bao. Tôi lao tới ngay. Bà sao thế? Bé bé, sau khi bà đi rồi, cháu phải lên đại học cho tốt. Nhất định phải lên đại học. Tôi cố nén nước mắt, bảo bà đợi tôi về. Ai ngờ tới cửa nhà, thấy mẹ khóc chạy ra. Trong nhà thì Tống Khải Vận nằm trên giường với một lòe lẹt. Tôi chửi luôn, câu này chọc biên hắn hoàn toàn. Cũng đẩy tôi vào đường chết. Giờ sống lại lần này, tôi chỉ có một ý nghĩ, là khiến Tống Khải Vận toi đời. Lúc này tôi đã thuyết phục được bà Thu Vân, bà đồng ý về bàn kỹ với chồng. Tôi cũng nhớ ra, ông nội mất trước khi tôi sinh, chưa từng gặp mặt lần nào. Nên tò mò quá, tôi đề nghị đưa bà Thu Vân về. Vừa tới cửa nhà bà Thu Vân, tôi thấy một anh chàng thanh tú đẩy xe đạp. Hàng xóm trêu, Tống Kiều lại. Mua cá về bồi bổ cho bà xã nữa hả? Bà ấy thích ăn. Tôi ngạc nhiên lắm, đây là ông nội tôi sao? Trông hiền lành dễ sợ. Chẳng lẽ ba tôi là đột biến gen? Tống Kiều thấy tôi xong, chạy tới hỏi luôn. Con thế nào rồi? Tôi nhất thời không biết đáp sao. Bà Thu Vân nắm tay ông kéo lại. Vào nhà rồi nói. Đợi hai người vào nhà, tôi lảng vảng quanh hẻm. Bỗng nghe trong nhà bà Thu Vân vang lên tiếng lạch cạch ầm ĩ. Tôi vội nhìn qua khe cửa, chỉ thấy Tống Kiều hùng dữ lôi bà Thu Vân vào trong. Mày muốn bỏ con tao hả? Ai cho mày cái gan đó? Dù hôm nay có thai dị tật, mày cũng phải đẻ ra cho tao. Bộ dạng gớm ghiếc của ông trùng khớp với ba tôi trong ký ức. Tôi tức sôi máu lên tận óc, quay chân đạp tung cửa xông vào. Mày sao không chết sớm đi hả? Tôi vừa cây chổi trong góc, dùng hết sức ném phầm phập vào người Tống Kiều. Tống Kiều đau điếng gào lên. Tôi nhân cơ hội kéo bà Thu Vân qua, đợi ông ta định thần lại. Tống Kiều chỉ tay tôi chửi. Tiểu Phương, con khốn này, chính mày xúi người ta bỏ thai đúng không? Muốn hại giống tao thì đừng hòng. Tôi cũng chẳng chịu thua, phì nhổ cái mồm mày, đừng mẹ mẹ nữa. Có giỏi thì chửi ông nội tao đi. Tống Kiều nghe xong ngớ ra, nhưng vẫn gầm lên chửi tiếp. Tao chửi cả nhà mày luôn. Ông nội mày là đồ súc vật, ba mày cũng chẳng ra gì. Không thì sao đẻ ra cái giống độc ác như mày. Mày nói đúng lắm. Lúc này Tống Kiều được mặt ra. Mày bị điên à? Di chuyển đấy. Ông ta chẳng buồn đôi con nữa, đưa tay định lôi bà Thu Vân lại, nhưng tôi chụp cái nĩa cắm phập vào đống cỏ. Cảnh cáo ông ta, lần này là cỏ, lần sau là mày. Rồi tôi kéo bà Thu Vân về nhà mình. Bà ngồi bên giường khóc nức nở. Đồ lừa đảo, lúc mang thai hứa không đánh tôi nữa. Bạo lực gia đình chỉ có không lần hoặc vô số lần. Tin lời đàn ông còn không bằng tin heo mẹ leo cây. Bà Thu Vân nghỉ ngơi xong, tôi tức quá không chịu nổi, chạy ra ngoài nhặt đá đập nát cửa kính nhà Tống Kiều. Hôm sau Tống Kiều dẫn cả đám hàng xóm tới tính sổ. Mọi người nhìn đi, chính chỗ này đây. Không lấy chồng được thì phá nhà tôi. Bà Thu Vân còn chia rẽ vợ chồng tôi nữa. Tôi định vờ cái gì đó đuổi ông ta ra. Ai ngờ bà Thu Vân xách dao bước tới. Nếu không có Tiểu Phương, chắc tôi bị thằng xúc sinh này đánh chết rồi. Tống Kiều, đừng tìm tôi nữa. Chúng ta ly hôn đi. Mọi người sững sờ luôn. Tôi cũng không ngờ một đêm mà bà Thu Vân nghĩ thông suốt vậy. Tống Kiều vội giả vờ hối lỗi. Vợ ơi, hôm qua anh uống hơi nhiều. Anh thật sự nhầm lẫn thôi.
Sau này không thế nữa. Người bên cạnh cũng hùa theo. Đúng vậy. Vợ Tống Kiều à? Hôm qua Tống Kiều tuy có đánh cô, nhưng đàn ông nóng này chút thì cũng dễ hiểu. Đâu ai ly hôn dễ vậy. Cô ly hôn thì lấy ai nữa? Đàn bà cả đời chẳng phải dựa vào đàn ông sao? Cãi nhau chút là bình thường. Tống Kiều đánh cũng vì quan tâm cô thôi. Bà Thu Vân vốn rất kiên định, nhưng lúc này bị nói đến lung lay. Tôi chịu không nổi, tát một phát. Tôi quá quan tâm mày, nên mới đánh mày. Mọc cái miệng ra, mà không nói lời người. Không rời đàn ông được thì chỉ có giận trên người nó thôi. Mày cũng thế, mọi người được ra một lúc, rồi sắn tay áo định lao vào túm tôi. Tôi chạy vào phòng tu một ngụm rượu. Mấy người thấy chưa, tôi vừa uống rượu. Nóng này chút, lỡ làm gì thì cũng dễ hiểu đúng không? Chẳng ai dám xông lên nữa. Tôi biết họ dám bắt nạt bà Thu Vân, nhưng chẳng dám đụng tôi, vì tôi là một trong vài bác sĩ hiếm hoi của bệnh viện huyện. Họ có việc còn phải nhờ tôi chạy trọt. Tống Kiều thấy tình thế bất lợi, bỏ lại câu, cứ chờ xem, rồi chạy mất. Bắt Tống Kiều đồng ý ly hôn không phải chuyện một sớm một chiều. Nhưng rồi tôi gặp chủ nợ của Tống Kiều ở bệnh viện. Một gã mặt mũi hung tợn, cúi chào tôi. Bác sĩ Lý, cảm ơn cô cứu vợ tôi. Sau này có cần dùng tới đao ba trượng tôi. Cô cứ mở lời. Thật ra có một việc. Hôm sau Tống Kiều bị người ta đánh cho như tử. Về tới nơi, không những đồng ý ly hôn, còn vội thu dọn đồ đạc, đêm đó trốn về làng lánh nợ. Tôi mừng hơn cả bà Thu Vân. Bà Thu Vân khéo tay lắm. Bánh ngọt bà làm còn đẹp hơn ngoài tiệm. Chỉ cần bỏ đứa bé, bà hoàn toàn có thể làm thợ bánh mơ ước. Nhưng tôi không ngờ, bà Thu Vân giấu tôi đi kiểm tra lại lần nữa. Biết không vấn đề gì, bà quyết giữ đứa bé. Tiểu Phương, tối qua, tôi mơ thấy tên nó là Khải Vận. Nó dịu dàng xoa bụng tôi, thì theo họ tôi luôn, gọi là Thu Khải Vận. Tôi nghe mà lạnh toát. Tên cũng đổi luôn rồi. Thế có nghĩa là số phận thằng cha tồi tệ của tôi cũng khác đi sao? Mấy tháng sau, đứa bé ra đời. Bà Thu Vân còn bảo tôi là mẹ nuôi. Nhưng lòng tôi hơi rối bời. Nhìn khuôn mặt đó, đầu tôi toàn hiện lên cảnh Tống Khải Vận đánh đập mẹ tôi. Lúc này bà Thu Vân đang ngủ. Tôi lặng lẽ đưa tay che miệng đứa bé. Bỗng một bàn tay nhỏ nắm lấy tôi. Tôi như bị điện giật, vội rụt tay lại. Tôi lập tức thấy mình thật hèn hạ. Đi nội sát tâm với một đứa trẻ vừa sinh. Thế này thì khác gì Tống Khải Vận. Lâu sau, tôi nhìn nó. Kiếp trước mày làm ba tao. Kiếp này tao làm mẹ nuôi mày. Kiếp trước mày chẳng làm nổi cha tử tế. Thì kiếp này tao dạy mày làm người tử tế thế nào. Nếu mày vẫn lớn lên lệch lạc, thì cứ đợi chết đi. Bà Thu Vân sau sinh sức khỏe yếu. Tôi lo pha sữa, thay tạ cho Thu Khải Vận. Chỉ tôi với bà Thu Vân cũng nuôi nó tới tuổi đi học. Nhưng hôm đó tôi đi mua trái cây, nghe thấy hai bà tám buôn chuyện. Hai người đàn bà nuôi con. Chưa nghe bao giờ luôn. Nhà không có đàn ông, sao nổi chứ? Nhà họ lúc thằng Vận bị đám nhị hổ đánh, chẳng có ai đỡ đòn dùm. Cái bà Lý Phương kia gần 30 rồi, mà vẫn chưa lấy chồng. Cũng không sợ người ta cười. Tôi nghe mà cười khẩy. Ai cười tôi nào? Tôi làm ở bệnh viện. Bà Thu Vân mở tiệm bánh ngọt của riêng mình. Hai chúng tôi mỗi tháng kiếm được, ngoài nuôi con, còn lại tiêu hết cho bản thân. So với tôi đi, hai bà trước mặt trông hơi luộm thuộm. Tôi thở dài. Mấy bà bớt lo chuyện nhà tôi. Lo xin chồng mấy bà mỗi tháng vài đồng sống qua ngày đi, cũng khổ lắm. Không dễ đâu. Về nhà, không thấy Thu Khải Vận đâu. Nhớ chuyện họ nói nó bị bạn đánh. Tôi đi tới chỗ tụi nhỏ hay chơi nhất quanh đây. Quả nhiên, Thu Khải Vận bị đám nhóc đè xuống đất đánh túi bụi. Tôi thấy thế, nhặt cành cây quất ngay mông thằng nhị hổ. Ai cho tụi mày bắt nạt người khác? Mày dám đánh tao? Tao kêu ba tao dạy mày một bài. Tao chờ. Đợi đám nhóc chạy hết. Thu Khải Vận quay mặt đi. Con không khóc, con thấy hết rồi. Nhị hổ tụi nó bảo con trai không được khóc. Chỉ có hen mới khóc. Nói nhảm, con trai không có tuyến lệ chắc. Sao lại không được khóc chứ? Nói xong tôi dắt nó về nhà. Tối ăn cơm thì nhị hổ thật sự dẫn ba nó tới. Nhưng là để xin lỗi.
Bác sĩ Lý, thật ngại quá. Tụi nhỏ không hiểu chuyện. Thằng nhóc này, mau xin lỗi Vận Tử đi. Nhị hổ miễn cưỡng xin lỗi Thu Khải Vận. Nhìn là biết bị dạy dỗ rồi. Đợi họ đi khuất, Thu Khải Vận hỏi tôi, Di Phương, sao ba thằng nhị hổ sợ gì vậy? Đó là tôn trọng. Tháng trước mẹ nhị hổ bị bệnh cấp cứu. Di Phương cứu về đấy. Tôi nhìn Thu Khải Vận. Có ba quan trọng không? Thu Khải Vận lắc đầu. Không quan trọng, Di Phương còn giỏi hơn ba.